Sau đây là kết quả xổ số Đà Nẵng thứ bảy ngày 18 tháng 5 năm 2024. Giải 8, trị giá 100.000 đồng, các vé tận cùng mang số 5, 8. Giải 7, trị giá 200.000 đồng, các vé tận cùng mang số 2, 9, 0. Giải 6, trị giá 400.000 đồng, các vé tận cùng mang số 6607, 7514, 0308. Giải 5, trị giá 1 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 1160. Giải 4, trị giá 3 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 99439, 70875, 44807, 08655, 21657, 36188, 93913. Giải 3, trị giá 10 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 81647, 47397. Giải nhì, trị giá 15 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 95929. Giải nhất, trị giá 30 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 05753. Giải đặc biệt, trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 558046. Xin nhắc lại, giải đặc biệt trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 558046.